bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc lót ly quả bí như thế này, rất là dễ thương, rất là cute luôn nè các bạn. Và đặc biệt là siêu dễ móc và móc rất là nhanh luôn ha. Các bạn có thể là móc một sấp trong vòng 1 tiếng đồng hồ luôn á các bạn. Tại vì một cái này mình chỉ mất cho vài phút là xong rồi các bạn, rất là dễ nữa. Và các bạn thấy nè, mình để ly cho các bạn coi nè, đó, rất là xinh xắn luôn đúng không? Rồi cái này nó để được hết tất cả các ly luôn rồi các bạn, tại vì cái bề ngang của nó là tới 9 cm lận, cho nên là rất là thoải mái luôn ha. Kể cả cái ly mà nó rộng như vậy nè các bạn thấy nè, để lên nè rất là ok luôn ha. Đựng mấy cái tách nè, để mấy cái tách rất là sang trọng luôn đúng không các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu lót ly quả bí này nha, rất là mới mẻ cute đúng không các bạn. Nếu mà các bạn yêu thích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái chiếc lót ly này nha. Cái mẫu lót ly này thì các bạn sẽ sử dụng len sợi tự do nha. Ở đây các bạn có thể là sử dụng loại len microton giống như mình, hoặc là sợi dệt gì cũng được nha các bạn. Ở đây là cái lót ly này có cái đường kính là 9 cm nha, từ cái điểm này qua tới đây nè các bạn. Và mình sẽ móc cái kim móc là 3.5 mm. Các bạn chuẩn bị cho mình thêm kim khâu len cũng như là kéo cắt len nha. Nếu mà bạn nào mà sử dụng len microton cuộn 125g giống như mình thì các bạn có thể là phối màu số 52 màu cam nè, và màu xanh này thì cũng là microton luôn ha, là màu số 56 nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Và bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn nha. Chúng ta sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên 2 mũi móc xích, và các bạn sẽ móc vào vòng tròn này 12 mũi móc kép. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 mũi cuối cùng. Và các bạn sẽ kéo cho cái vòng tròn này cho nó khít lại ha, và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Đây, chân móc đầu tiên của chúng ta nè, các bạn sẽ trượt mũi, móc lên một mũi móc xích trước. Và bây giờ chúng ta sẽ canh chỉnh nó cho nó kéo cho nó khít lại xíu ha các bạn. Rồi mình canh chỉnh cho nó tròn như thế này nè. Và các bạn sẽ móc giống như là cái phần móc nón á, chúng ta sẽ móc 3 hàng ha. Rồi tăng mũi gấp đôi ở hàng thứ hai, các bạn sẽ móc lên tổng cộng là 2 mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân móc thứ hai các bạn cũng sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân, và các bạn sẽ làm lần lượt, mỗi chân móc là các bạn sẽ móc 2 mũi móc kép ha. Móc đến cuối hàng các bạn cũng sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này để chúng ta kết thúc hàng móc thứ hai. Lên hàng móc thứ ba với 2 mũi móc xích, các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên 1 mũi móc kép, chân móc thứ hai 2 mũi móc kép cùng một chân. Bây giờ các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng nè. Chân kế bên 1 kép, chân kế tiếp 2 kép, cứ 1 2 đến cuối hàng nha các bạn. 1 kép tới 2 kép, làm tương tự như thế đến cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và chúng ta sẽ kết hàng ha. Móc hàng thứ tư. Hàng thứ tư cũng là hàng rìa ở ngoài đó các bạn. Chúng ta sẽ móc cái cụm họa tiết là bao gồm 15 cụm ha. Khi móc đủ 15 cụm ha, thì chúng ta sẽ ngừng. Các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích nè, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè. Các bạn sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Bây giờ các bạn sẽ bỏ qua chân móc bên cạnh, móc vào chân móc kế tiếp 1 mũi móc trượt, tiếp tục lên 2 mũi móc xích, móc vào cái chân móc trượt đó, 2 mũi móc kép, 1 2. Rồi bây giờ bỏ qua chân móc kế bên, móc vào chân móc kế tiếp 1 mũi trượt, lại lên 2 mũi móc xích, móc vào cái chân móc mũi trượt đó
2 mũi móc kép. Cứ làm tương tự như thế đến cái cụm thứ 15 nha các bạn. Ở đây là được 1 2 3 cụm bên nè. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ qua chân móc này, móc vào cái chân móc kế bên, 1 mũi trượt lên 2 xích, lại móc 2 kép vào chân móc này. Rồi, lại bỏ qua chân móc kế bên, móc vào chân móc kế tiếp, 1 trượt. Rồi các bạn sẽ làm thêm 11 cụm như thế này, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Ở cái cụm cuối á các bạn, thay vì là chúng ta sẽ bỏ qua một chân móc, móc vào cái chân móc kế tiếp ha, mà cái cụm cuối chúng ta sẽ bỏ qua 2 chân móc nha các bạn, 1 2 nè. Rồi các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc thứ 3 này. Các bạn móc lên một mũi móc xích, kéo và cắt len. Rồi các bạn sẽ rút cái này lại. Và chúng ta sẽ giấu cái phần len vào trong cái mũi móc nha. Lấy kim khâu len này các bạn xỏ len qua. Rồi chúng ta sẽ đưa cái phần len nó xuống dưới này. Rồi chúng ta sẽ đưa nó vô trong mấy cái mũi móc này nè. Rồi chúng ta giấu nó. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt len nha. Các bạn lấy cái len màu xanh ra. Chúng ta sẽ móc từ cái điểm mà chúng ta cắt len nè, móc vào cái chân móc mũi dời này nè. Các bạn lấy len màu xanh, các bạn kéo cái len màu xanh qua, móc lên một mũi móc xích, nẹp cái phần len màu xanh vào trong mũi móc. Các bạn đâm kim vào cái chân móc kế bên á, các bạn thực hiện một mũi móc đơn nha, kéo chặt lại nè. Sau đó chân móc kế bên một mũi móc đơn, chân móc kế tiếp một mũi móc đơn nữa là 3 rồi đó, chân móc bên cạnh nữa là 4. Đây chân móc mũi dời này các bạn móc nữa là 5. Rồi như vậy là chúng ta có 5 mũi móc đơn ha. Bây giờ các bạn móc lên hàng móc thứ 2 với một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại. Các bạn đâm kim vào nửa cái nhánh ở bên trong của chân móc đầu tiên, đồng thời đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của cái chân móc thứ 2 á. Các bạn kéo qua 2 chân móc, kéo cái len này nè qua 2 cái vòng len này. Rồi chúng ta thực hiện một mũi móc đơn như bình thường. Chân móc ở chính giữa nè, chân móc thứ 3 nè, các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ 4 và chân móc thứ 5 các bạn làm giống như chân móc 1 và 2. Các bạn lại đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ 4, đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ 5. Các bạn kéo len qua 2 chân móc này. Nó hơi khó kéo xíu á các bạn. Rồi các bạn thực hiện một mũi móc đơn ha. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích nè, quay ngược đầu móc lại, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một đơn. Chân móc thứ 2 móc một đơn, chân móc thứ 3 móc một đơn. Bạn nào thích cái cuốn nó cao hơn nữa thì các bạn sẽ móc thêm một hàng nữa giống hàng thứ số 3 nha. Và bây giờ mình sẽ móc lên một mũi móc xích, kéo và cắt len đi. Chúng ta sẽ móc tới đó thôi. Bạn nào thích thêm một hàng màu xanh thì các bạn sẽ móc thêm một hàng màu xanh. Còn mình thấy cái độ cao này nó đủ rồi á, tại vì nhiều khi cái tay móc của các bạn nó sẽ thấp hơn mình á, cho nên là các bạn cần thêm một hàng nữa thì các bạn cứ móc thêm hàng nữa để cho nó cân đối cái quả bí này cho nó đẹp nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt len. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành rồi đó các bạn, siêu nhanh luôn đúng không? Giờ cắt cái phần len thừa này đi. Rồi đó, chúng ta đã có được một cái quả bí hết sức là dễ thương. Và bây giờ mình sẽ thử mấy cái loại ly coi ha các bạn, để cho nó mình thấy nó như thế nào. Đây, cái loại ly này cũng vừa luôn nè các bạn, rất là sang trọng đúng không? Rồi cái loại ly này thì chắc chắn là sẽ vừa luôn rồi nè. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ để này ra, bỏ ly này lên đây. Trời ơi, hết sức là dễ thương, cute luôn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu lót ly quả bí này nha. Nếu mà các bạn thấy cái video này dễ thương á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu lót ly này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.